của chào tất cả các con. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu học một bài hát mới. Bài hát của hôm nay có tên là bài Long Lanh Ngôi Sao Nhỏ. Nhưng mà trước khi vào bài hát thì cô sẽ cho các bạn xem qua một video này nha. Mình cùng nhau lắng nghe và xem qua video này nha. Cô cũng biết chắc là đã có một số bạn đã nghe qua bài hát này rồi. Vậy thì hôm nay cô sẽ dạy bài hát này nhưng với lời tiếng Việt ha. Đây là nhạc Pháp và được nhạc sĩ Lê Anh Tuấn viết lời Việt lại. Rồi, bây giờ cô sẽ cho các bạn nghe qua lời Việt của bài này nha. Chính xác, đúng rồi, nó giống nhau vì nó là cùng một bài ha. Bài lúc nãy cô cho các bạn xem, đó là bài tiếng Anh. Còn bài này là bài đã được viết qua lời Việt. Rồi, vậy thì bây giờ, trước khi vào bài hát, thì cô chờ mình cùng đọc lại lời nha. Câu số 1. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè, tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sáo ngân nga bên kia đồi. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Sau khi đọc qua lời bài hát, các bạn thấy bài này có dễ không? Đúng rồi, bài này sẽ được lặp đi lặp lại và một số lời ha sẽ được lặp đi lặp lại. Rồi, vậy thì trước khi mình bắt đầu tập một bài hát thì cô thường hay cho mình làm gì mình còn nhớ không ta? Chính xác, đó là khởi động giọng. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khởi động giọng bằng một bài quen thuộc của cô nha. Giỏi quá, cô thấy bạn nào cũng chịu mở miệng ra hát hết.
Và điều quan trọng nhất đó là các con rất là nhớ bài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu tập hát nha con. Câu số 1 trước. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Rồi bây giờ cô sẽ cho các bạn nghe qua bài này 3 lần nha. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Rồi, bây giờ mình cũng cùng nhau nghe qua lời lần số 2 này. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Rồi lần thứ ba các bạn có thể nào hát chung với cô được không? Chuẩn bị nha. Cô đếm 3, 4 thì mình sẽ vào hát luôn nha. Chuẩn bị nè. 1, 2, 3, 4. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Rồi, cái này cô hát chậm để cho các bạn hát theo chung với cô. Rồi bây giờ mình sẽ cùng nhau hát chung với nhạc nha. Chuẩn bị 1, 2, 3, 4. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Các bạn thấy câu này có dễ không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ tập tiếp tục câu số 2 nha. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sáo ngân nga bên kia đồi. Rồi, bây giờ các bạn hãy nghe câu số 2 nha. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sáo ngân nga bên kia đồi. Được chưa? Rồi mình nghe lại lần số 2 này. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sáo ngân nga bên kia đồi. Rồi mình nghe lần số 3 và bạn nào hát được rồi thì hát chung với cô nha. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sáo ngân nga bên kia đồi. Được chưa? Rồi bây giờ cô sẽ đếm 1, 2, 3, 4 là mình hát liền luôn nha. Chuẩn bị nè. 1, 2, 3, 4. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sáo ngân nga bên kia đồi. Cô thấy các bạn hát rất là giỏi luôn. Rồi bây giờ mình sẽ ghép câu số 1 và câu số 2 chung với nhau nha. Mình nhẩm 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 thử trong đầu mình coi nè. Mình nhẩm thử coi mình có nhớ không nha. Rồi vậy thì cô sẽ nhắc bài cho các bạn thêm một lần nữa, là cô sẽ mở cho các bạn nghe nha. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sao ngân nga bên kia đồi. Rồi các bạn nhớ chưa? Mình cùng nhau hát chung với cô nha. Chuẩn bị nè. 1, 2, 3, 4. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sao ngân nga bên kia đồi. Giỏi quá. Vậy thì bây giờ mình cùng hát lại một lần nữa cho chắc chắn nha. Rồi các bạn chuẩn bị nghe cô đếm nè. 1, 2, 3, 4. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sao ngân nga bên kia đồi. Rồi, mình còn một câu cuối cùng nữa. Nhưng mà
Nhưng mà câu này rất là giống với câu số 1. Bây giờ cô sẽ cho các bạn nghe qua đúng một lần nha. Để coi coi cái là các bạn có nhớ không nè. Bầu trời cao câu này rất là giống câu số 1 mà đúng không? Rồi bây giờ mình hát lại một lần nữa nha. Chuẩn bị nha. 1, 2, 3, 4. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Các bạn thấy không? Nó y chang với câu số 1 luôn. Rồi, vậy thì bây giờ mình sẽ ghép câu số 2 và câu số 3 chung với nhau nha. Rồi, bây giờ mình sẽ cùng nhau hát câu số 2 và câu số 3 nha. Rồi mình chuẩn bị nè. 1, 2, 3, 4. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sao ngân nga bên kia đồi, bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Vậy thì bây giờ mình đã tập xong 3 câu hát rồi, mình sẽ cùng nhau ghép lại hết cả nha. Bây giờ cô sẽ mở nhạc cho mình cùng hát nè. Khi nào cô đếm 1, 2, 3, 4 là mình sẽ hát nha. Bây giờ nha, bây giờ để tăng thêm độ khó nè, cô sẽ mở nhạc không có lời và mình sẽ hát chung với nhạc nha. Nhưng mà để khó hơn một chút xíu nữa được không ta? Mình sẽ hát hai lần, lần thứ nhất thì mình chỉ hát không thôi, lần thứ hai mình sẽ vừa hát vừa vỗ tiết tấu, có nghĩa là bạn hát chữ nào thì mình sẽ vỗ chữ đó. Cô làm mẫu cho mình nè. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Tiếng gió vi vu nghe xa vời, tiếng sao ngân nga bên kia đồi. Bầu trời cao cao lấp lánh sao, những ánh sao lung linh đêm hè. Được chưa? Quá dễ luôn đúng không? Rồi, bây giờ mình sẽ cùng hát với nhạc không lời. Lần đầu tiên là mình chỉ hát không thôi. Lần thứ hai tăng lên độ khó một chút xíu nữa là mình sẽ vừa hát vừa vỗ tiết tấu nha. Con giỏi lắm. Bây giờ
giờ cô sẽ tăng độ khó lên một chút xíu nữa, là mình sẽ vừa hát vừa vỗ tay theo tiết tấu nha. Vỗ tay như lúc nãy cô đã chỉ cho mình rồi đó. Chuẩn bị nè. 1 Con có nhìn thấy bầu trời đêm của mình như thế nào? Có nhiều ngôi sao không? Đúng rồi, ngôi sao này các con thấy nó như thế nào? Rất là lấp lánh luôn. Và các bạn có thấy nhiều ngôi sao không? Vì các buổi tối các con thử nhìn lên trời thử coi là trên bầu trời của mình có nhiều ngôi sao không? Các bạn nói với cô á, cô ơi, sao mà hả, cái bầu trời ở gần nhà con á có 2 hay là 3 ngôi sao thôi, không có nhiều ngôi sao như mà cô dạy. Nhưng mà các bạn có biết không, ở trên bầu trời á lúc nào cũng có rất rất nhiều ngôi sao, nhưng mà các bạn sao nhỏ bị các đám mây to ơi là to che mất đi, nên là các bạn không có thấy thôi. Chứ thật chất ha, trên bầu trời có rất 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 nhiều ngôi sao luôn. Vậy thì nãy giờ chúng ta học bài hát nào, các bạn còn nhớ tên bài hát không? Chính xác, bài hát Long Lanh Ngôi Sao Nhỏ. Vậy thì các bạn có thấy bầu trời đêm của chúng ta có rất nhiều ngôi sao rất đẹp đúng không? Vậy thì mình phải biết yêu quý thiên nhiên ha. Rồi, kết thúc buổi học ngày hôm nay, các con nhớ là mình sẽ ôm lại bài hát này và mình suy nghĩ giúp cô động tác về bài hát này ha. Tí sau cô sẽ cho các bạn ôm lại bài hát này và sẽ chỉ cho các bạn một số các động tác về bài hát này nha. Rồi, kết thúc buổi học ngày hôm nay, chào tạm biệt các bạn nhé.